Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp với Hana làm món tráng miệng đang được rất là nhiều người yêu thích và quan tâm. Với cách làm đơn giản này, cô bác, anh chị và các bạn sẽ dễ dàng thành công với món bánh lăng dẻo mịn, không bị rỗ. Và đặc biệt là bánh không bao giờ bị tách lớp. Để làm phần bánh này, trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần bánh lăng trước. Hana sử dụng 300ml sữa tươi không đường, thêm vào 60g kem whipping, 3 muỗng canh đường cát. Mình khuấy đều và bắt lên bếp nấu ở lửa vừa cho tới khi đường tan hoàn toàn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải đun sôi. Sau khi đường tan thì mình sẽ để phần sữa này qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi thắng phần nước đường. Hana cho vào son 3 muỗng canh đường cát, thêm vào 1 muỗng canh nước. Mình sẽ lắc đều và nấu ở lửa vừa cho tới khi đường có màu nâu nhạt thì hạ lửa nhỏ. Trong khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn đừng có khuấy. Mình chỉ thỉnh thoảng lắc nhẹ son. Khi đường bắt đầu chuyển sang màu đậm hơn thì mình sẽ tắt lửa và bắt ra khỏi bếp. Thêm vào 2 muỗng canh nước nóng. Vì đường lúc này rất là nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ giữ khoảng cách kẻo bị phỏng. Sau đó mình sẽ lắc nhẹ cho phần hỗn hợp đường và nước được hòa quyện và cho hết phần nước đường này vào hộp để nguội, cho vào tủ lạnh 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ đi đánh trứng. Hana sử dụng 2 quả trứng gà nguyên và 2 lòng đỏ trứng, thêm vào 1 muỗng cà phê nước vani. Mình sẽ dùng phới lòng và đánh đều lên. Phần này mình chỉ cần đánh nhẹ tay cho phần trứng tan đều ra, không cần đánh cho tới khi trứng nổi bọt. Sau đó thêm từ từ hỗn hợp sữa vào, khuấy đều. Trong khi chuẩn bị, cô bác, anh chị và các bạn nhớ mở lò nướng ở nhiệt độ 130 độ C trước 15 phút. Và luộc sữa qua rây 1-2 lần cho phần hỗn hợp này được mịn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng cái rây có lỗ nhỏ, mình đừng dùng lỗ to quá. Cho hết phần trứng này vào hộp chứa nước đường lúc nãy. Để nướng bánh cách thủy, cô bác, anh chị và các bạn cần phải có nước nóng ở nhiệt độ khoảng 80 độ C. Nếu không có nhiệt kế, chỉ cần cô bác lấy 2 phần nước sôi, pha thêm 1 phần nước lạnh. Sau đó thì mình sẽ đặt khuôn bánh vào một cái khay lớn hơn và mình sẽ chế nước nóng vào ngập khoảng 1/3 khuôn bánh. Nước nóng này có nhiệt độ khoảng là 80 độ C. Sau đó mình sẽ lấy giấy bạc bọc lên và dùng tăm chọc khoảng 4-5 lỗ trên mặt bánh. Đem nướng ở nhiệt độ 130 độ C khoảng 50 phút hoặc cho tới khi mặt bánh cô đặc lại hoàn toàn. Trong thời gian nướng bánh thì mình sẽ đi chuẩn bị phần rau câu. Hana sử dụng 400ml nước, thêm vào 8g bột rau câu giòn khuấy đều và để qua một bên. Phần rau câu này cô bác, anh chị và các bạn nếu thích, mình thay thế 2g bột rau câu giòn bằng 2g bột rau câu dẻo thì sẽ ngon hơn. Để tạo màu xanh lá dứa, Hana sử dụng 10g lá dứa, thêm vào 50ml nước nóng. Mình sẽ xay nhuyễn và vắt lấy nước. Cho 1 muỗng cà phê đường vào nước lá dứa khuấy đều lên. Đường có tác dụng làm cho phần màu lá dứa được đẹp hơn. Màu cà phê thì Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột cà phê hoa tan, 1 muỗng cà phê đường cát và 30ml nước nóng. Sau khi nướng 50 phút thì phần bánh đã đạt. Mình sẽ lấy ra ngoài và để qua một bên. Bánh đạt là khi ở ngoài đặc mà ở trong mình lắc nhẹ vẫn còn lung lay. Phần bánh làm xong thì mình sẽ đi nấu rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều và đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng mình cũng khuấy để tránh bị khét ở đáy.
Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ thêm vào 50g đường cát, 1 muỗng cà phê nước vani. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho tới khi hỗn hợp sôi lại và đường tan hoàn toàn. Vì phần bánh lăng mình để nãy giờ hơi nóng bốc lên, trên bề mặt bánh có những hơi nước li ti. Để tránh bị tách lớp, trước khi cho phần rau câu vào thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng khăn giấy thấm đều phần nước trên mặt bánh. Mình thấm khoảng 1 tới 2 lần hoặc cho tới khi bề mặt bánh khô ráo. Bước này cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý phần bánh lăng của mình phải đặt trên bề mặt. Vì nếu còn chất lỏng khi mà mình ấn phần khăn giấy vào thì có thể sẽ lấy luôn mặt bánh ra ngoài. Để tránh bị tách lớp thì mình sẽ dùng thêm tăm gạch một vài đường trên mặt bánh, đặc biệt là sát viền khuôn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng bỏ qua. Nếu mình làm không kỹ một chút, phần rau câu và bánh lăng sẽ bị tách rời nhau. Sau đó sẽ cho từ từ phần nước rau câu nóng vào khuôn bánh lăng, độ dày khoảng 0,5 cm. Màu lá dứa và màu cà phê thì Hana cho vào chén, mỗi chén là 60g nước rau câu. Mình khuấy đều và để qua một bên. Bắt son rau câu trở lại bếp, thêm vào 50g nước cốt dừa, 50g kem whipping. Mình sẽ khuấy đều và đun sôi nhẹ trở lại. Lúc này phần rau câu trong vẫn chưa đặc hẳn. Cô bác, anh chị và các bạn tiếp tục múc một ít rau câu trắng chế lên trên. Rau câu này phải còn rất là nóng. Để đổ những lớp sơn thủy không bị loang màu với nhau thì mình sẽ cho phần rau câu trắng còn lại vào một cái thau nước và khuấy khoảng 3 phút để cho rau câu nguội bớt. Mình bắt đầu đổ vân. Đổ lần lượt xen kẽ các màu với nhau. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đổ nhanh tay. Vì nếu mà mình đổ nóng quá thì các màu sẽ bị loang. Nếu mà mình đổ nguội quá thì các màu sẽ đặc khó đổ. Sau khi mình đổ xong thì mình sẽ để khuôn rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng hoặc là qua đêm. Để lấy bánh ra được dễ dàng hơn thì mình sẽ chế nước nóng vào một cái khuôn, sau đó đặt khuôn rau câu vào. Mình sẽ để khoảng 30 giây. Mình sẽ dùng tăm để rọc bánh theo thành khuôn. Đặc biệt là cô bác, anh chị và các bạn nhớ để tăm qua khỏi lớp rau câu và bánh lăng. Một chút mình sẽ lấy bánh ra rất là dễ. Mình chỉ cần lật úp khuôn xuống, lắc nhẹ là phần bánh lấy ra một cách rất là dễ dàng. Vậy là chỉ cần để ý những gì Hana chia sẻ
thì cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng làm một món rau câu bánh lăng vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Phần bánh lăng thì rất là dẻo mịn, thơm béo, kết hợp cùng rau câu sơn thủy sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một món tráng miệng vô cùng đặc biệt cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.